Chào mừng các bạn đến với chuỗi podcast Việt Nam E-commerce 2025 Fast Forward into the Future của TGM Research. Như chúng ta đã biết, thương mại điện tử Việt Nam đang trong thời kỳ bùng nổ. Nhưng đằng sau những con số tăng trưởng đó là vô số các vấn đề về niềm tin, dữ liệu, logistics và thay đổi hành vi của tiêu dùng. Hôm nay chúng ta sẽ có dịp được trò chuyện cùng với anh Michael La, là co-founder của TikTok, một startup về AI có trụ sở tại Singapore. Xin chào Michael. Xin chào chị Thuyên. Michael có thể giới thiệu sơ về TikTok là công ty AI như thế nào không? Nếu nói về công ty AI TikTok thì họ chuyên về data annotation, ứng dụng về AI vào trong cái vận hành của doanh nghiệp hàng ngày. Cái hành trình mà em bắt đầu với công ty TikTok này đó là hồi 3 năm trước, khi mà mọi thứ ở Việt Nam mình mới bắt đầu nói về AI thì em đã bắt đầu theo dõi về họ, cũng như là xem coi là cái khả năng gọi là tiếp thụ và ứng dụng AI vào trong vận hành ở Việt Nam nó đang ở mức như thế nào, để em có thể gọi là với một cái suy nghĩ là em có thể mang AI adoption về với Việt Nam. Cái quyết định mà đầu tư vào công ty TikTok thì tại thời điểm mà hồi cách đây vài tháng là lúc mà em đã có một cái quyết định rất rõ ràng là em muốn đầu tư và em sẽ đưa ứng dụng AI đấy về Việt Nam để mình làm giàu cái hạ tầng về AI của cả thị trường Việt Nam. Trong 2 năm gần đây, AI đang là thuật ngữ được nói đến nhiều nhất trên tất cả các báo chí, cả quốc tế và Việt Nam. Theo Michael, hành trình thay đổi của người tiêu dùng Việt Nam trong 2-3 năm qua là gì? Đối với Michael thì trong 2-3 năm vừa rồi là mình nhìn thấy rất nhiều cái hoạt động về số hóa ở trong trải nghiệm người dùng. Về hành vi của người tiêu dùng tại thời điểm mà 2-3 năm vừa rồi là họ tập trung rất nhiều về giá cả. Bởi vì họ đã phải thay đổi một số cái hành vi từ việc mua offline chuyển sang mua online. Thì tất nhiên chuyện giá cả nó sẽ ảnh hưởng rất nhiều đến cái quyết định của họ khi mà họ chuyển dịch từ một phương thức này sang một phương thức khác. Thế nhưng mình nói về cái câu chuyện là chuyện gì sẽ xảy ra tiếp theo, thì trong 2-3 năm qua mình cũng thấy một sự dịch chuyển rất rõ ràng về từ tập trung vào giá cả chuyển sang tập trung vào cái vấn đề về tiện lợi, tiện ích và thời gian. Ví dụ chẳng hạn như bây giờ mình thấy là ok, những cái feedback mà mình thấy được ở trên cộng đồng mạng là họ muốn giao hàng nhanh hơn, những dịch vụ tốt hơn hoặc là thời gian chờ đợi ít hơn. Thì đó là cái lý do mà nó sẽ dẫn dắt đến cái câu chuyện là thế thì doanh nghiệp cần phải làm gì để tạo được một cái dịch vụ tốt hơn như thế để đi theo kỳ vọng của người tiêu dùng ở trong thời gian sắp tới. Thì đây mình sẽ nói về câu chuyện cụ thể hơn sẽ là về AI. Thật ra khi nói về AI thì chúng ta đều nghĩ tới ChatGPT là đầu tiên. Tuy nhiên, đối với các doanh nghiệp, cái việc ứng dụng vào AI nó được thực hiện như thế nào thì không biết Michael có thể chia sẻ thêm về điều này. Thực ra thì bây giờ như Michael có nói hồi nãy là hiện tại ở Việt Nam mọi người nhìn đến ChatGPT như là một công cụ, bởi vì nó quá dễ tương tác và quá dễ hình dung về kết quả của cái việc hỏi một câu hỏi và được trả lời lại một câu hỏi đấy một cách rất rõ ràng và không cần phải chờ đợi bất kỳ một thông tin nào khác bên ngoài cả. Thì đó là chỉ là một cái ứng dụng rất là đơn giản thôi. Nhưng mà đối với thị trường Việt Nam hiện tại bây giờ thì có một số ngành hiện tại mình có áp dụng AI theo nhiều phương hướng khác để phục vụ cho cái vận hành của doanh nghiệp, mà nó tiếp cận đến người tiêu dùng và tiếp cận đến doanh nghiệp một cách dễ dàng hơn. Một cách ví dụ là đối với ngành bán lẻ thì mình đang có một số thứ liên quan về Retail Analytics. Có nghĩa là mình nhìn thấy ở đâu cũng đang có gắn camera hết rồi, thì mình hoàn toàn có thể ứng dụng AI vào chuyện đo lường được cái lưu lượng khách hàng ở trong một cửa hàng, hoặc là cái sự tương tác của khách hàng đấy với một cái dịch vụ đặc biệt nào đấy. Ví dụ chẳng hạn như là tương tác với một nhân viên của P&J. Ví dụ chẳng hạn vậy, khi mình biết được là họ có tương tác với khách hàng hay không từ khía cạnh của nhân viên, để mình có thể đo lường được là nó có dẫn đến cái việc là họ có convert để họ mua hàng hay không. Còn đối với dịch vụ ăn uống thì mình cũng có thể thấy là những cái trend hiện tại, như ví dụ chẳng hạn như The Gangs hay là những cái quán bar mà nó đã được innovate theo thời gian, thì cái mức độ hiệu quả của một chiến dịch tiếp thị thúc đẩy, ví dụ chẳng hạn như Strongbow, thì đó là mình muốn biết được rằng là cái sự tương tác của họ đối với những cái nhãn hiệu đó như thế nào, và nó dẫn đến cái sự thúc đẩy của việc consumption của những sản phẩm đấy nó như thế nào.
Và cuối cùng thì một cái thứ mà Michael rất muốn nhấn mạnh ở trong buổi hôm nay đó là việc hướng dẫn khách hàng theo thời gian thực trong quyết định mua hàng. Thì hiện tại mọi người ai cũng nói về AI chatbot, AI agent này nọ, nhưng có hay hình dung được là AI agent nó có thể làm được đến đâu hay không? Đó cũng sẽ là những điều mà Quốc muốn truyền tải đến mọi người trong ngày hôm nay. Như vậy Michael có thể chia sẻ thêm cái cách mà ứng dụng của AI vào các ứng dụng thương mại điện tử để nâng cao trải nghiệm của người dùng. Thì hồi nãy như Quốc có nói là về vấn đề hỗ trợ về khách hàng. Hiện tại thì mỗi một kênh thương mại điện tử đều có những cái trải nghiệm mình gọi là UX, User Experience riêng biệt. Và mọi người cũng đã quen với những cái hành vi đấy rồi. Cái mà Quốc muốn chia sẻ ở đây là ok, làm sao để mình nâng được experience đó lên. Thì trong đó là liên quan về hỗ trợ khách hàng, một thứ rất dễ để ứng dụng, nhưng mà có vẻ như là các doanh nghiệp vẫn còn hơi e ngại trước cái việc tạo ra cái experience đó một cách tốt hơn. Thì đây là hướng dẫn khách hàng theo thời gian thực trong quyết định mua hàng. Mình phải đưa ra câu chuyện là làm gì? Là vượt xa cái câu chuyện tốc độ, đúng không? Bây giờ mình có thể đưa ra một cái ví dụ là khi mà một người tiêu dùng đi lên một trang Shopee, khi mà họ đi coi một sản phẩm nào đấy thì bây giờ họ lại tốn thêm thời gian là đi coi review, đi kiểm tra thêm là đây có phải là real store hay không, có phải là một cái nhãn hàng mà mình có thể tin tưởng hay không. Thế thì bây giờ tại sao mình lại không nâng cái trải nghiệm đấy lên một bậc nữa, đó là hãy để mọi thứ xảy ra ngay tại trang sản phẩm đấy. Một cách ví dụ đơn giản hơn để mọi người hình dung, đó là mình có thể ứng dụng vào cho con AI ở tại trang sản phẩm luôn, để người ta có thể đặt được những câu hỏi mà họ muốn. Ví dụ, ok, cho tôi biết những bad review mà sản phẩm này vừa mới nhận cách đây trong vòng 1 tuần đây. Thì mình đã có sẵn ở đấy thì mình sẽ không đi ra khỏi cái trang đấy nữa. Và mình cũng có thể thao tác được luôn là vậy bạn có thể cho tôi một suggestion là có sản phẩm nào khác có thể thay thế hơn mà nó phù hợp với tôi. Chẳng hạn như ở trên trang của Lotte Mart, mình có thể nói về câu chuyện là tôi muốn mua sữa nhưng mà bây giờ tôi có nhu cầu về loại ít béo hơn, thì bạn có thể cho tôi một số suggestion hay không. Mình dẫn dắt đến cái chuyện là hiểu biết về cái cá nhân, nó làm cho doanh nghiệp, tự nhiên nhãn hàng của doanh nghiệp có một cảm giác là họ hiểu hơn về khách hàng, và cũng như là họ có những cái phương thức để đưa ra được những cái gợi ý tốt hơn cho khách hàng và giúp cho customer retention tốt hơn rất nhiều, và loyalty luôn. Và việc dịch vụ cá nhân hóa ở cả thị trường mình ai cũng nói về personalization, nhưng personalization tại Việt Nam nó đang ở đâu? Mọi người vẫn nói personalization nhưng đã làm được đúng như vừa Quốc nói hay không? Đó là mình có thể gợi ý tất cả mọi thứ xảy ra trên một chỗ, là product page hay không? Tại vì người dùng bây giờ hiện nay họ gọi là người dùng thông minh, để make được một cái decision trong cái việc lựa chọn sản phẩm thì họ cần rất là nhiều thời gian để research, để tìm kiếm thông tin. Thì như vậy tất cả những cái yêu cầu đó nếu mà đã được ứng dụng AI vào ngay cái trang sản phẩm luôn thì sẽ giúp tiết kiệm thời gian rất nhiều trong cái việc đưa ra quyết định mua hàng của người dùng. Bên cạnh những cái lợi ích của AI mang lại thì TikTok có nhìn thấy được những rào cản hoặc như những cái khó khăn trong cái việc ứng dụng các AI trong kinh doanh của các doanh nghiệp hiện tại? Ở đây thì Michael cũng có một số cái kinh nghiệm từ năm 2021, khi mà những cái ứng dụng về AI đầu tiên được đưa về Việt Nam ở trong một số ngành nghề khác trước khi đi đến ngành bán lẻ ha. Cái khó khăn lớn nhất mà Quốc đang thấy là cố gắng sử dụng AI mà không hiểu vấn đề trước. Khi mà các công ty chạy theo xu hướng mà không có một cái sự rõ ràng về vấn đề mà họ đang phải solve, lại gây ra một cái hiểu lầm là ok, họ áp dụng một cách đại trà và nó không đưa ra một cái kết quả rõ ràng. Cách tiếp cận mà phía TikTok đang thấy là nó sẽ là tốt nhất, không phải chỉ riêng cho TikTok mà cũng có thể là đến từ khía cạnh của doanh nghiệp đang muốn ứng dụng về AI. Thì đó là thứ nhất là phải chuẩn đoán trước đã. Giống như mình đi các nhà thuốc hoặc là đi các cái bệnh viện ở tại Việt Nam, chuyện đầu tiên mà mình chọn là mình chọn bác sĩ để họ có thể chẩn đoán được là mình bị bệnh gì và mình cần thuốc gì, chứ không phải là mình cần một nhà thuốc hoặc là một bệnh viện mà sẽ nói cho mình là tôi chưa cần biết bạn bị gì, bạn hãy uống thuốc này trước đi. Như thế là một cách tiếp cận rất sai và sẽ làm vừa mất thời gian của doanh nghiệp, vừa mất tiền tài của doanh nghiệp, và khó khăn nhất là làm mất cái sự tự tin trong việc ứng dụng AI của doanh nghiệp trong thị trường Việt Nam. Khi mà những business tại Việt Nam đều rất non trẻ, và nói thẳng một câu là về mặt kỹ thuật
họ đang chạy đua với thời gian để ứng dụng chứ không phải là để xây dựng. Thì bây giờ cái việc xây dựng nó phải là một cái tiêu chí về tầm nhìn trong tương lai, là leader họ đang cần phải xây dựng số hóa cho những nền tảng trong tương lai. Thì cái chuyện là hiểu về vấn đề của mình đang là gì, hiểu về cái infrastructure và cũng như độ readiness tại Việt Nam như thế nào cho ngành nghề của họ là một điều tiên quyết để mà mình có thể tiến nhiều hơn trong tương lai. Michael có thể chia sẻ thêm về lời khuyên của Michael cho các doanh nghiệp Việt Nam trong việc chuyển đổi số và ứng dụng AI? Thì đối với Michael nhé, cái cuộc chiến về thương hiệu cũng như là về áp dụng AI trong 3 năm tới nó sẽ có một số cái điều kiện nhất định. Nhưng đối với Michael thì không phải những công ty lớn nhất sẽ là những công ty sẽ thắng ở trong những cái giai đoạn tiếp theo, mà sẽ là những công ty thích nghi nhanh nhất về công nghệ. Bởi vì sao? Những công ty lớn có thể họ có những điều kiện không cho phép họ được ứng dụng, bởi vì một cái sự cồng kềnh về process hay là những cái tầm nhìn mà những người khác không nhìn ra được. Nhưng liệu tầm nhìn nó có đúng hay không thì mình không chắc. Thế nhưng mà những công ty mà có thể thích nghi nhanh nhất, họ nhỏ hơn, họ có thể ít vốn hơn, nhưng mà họ sẽ có thể bắt đầu một cách nhanh hơn và ứng dụng một cách có suy nghĩ hơn và đỡ rắc rối hơn. Đối với Quốc là những thương hiệu nào mà có thể kết hợp sự sáng tạo của con người và trí tuệ nhân tạo sẽ chiến thắng, bởi vì họ sẽ phục vụ nhanh hơn, kết nối sâu sắc hơn và đổi mới nhanh hơn, và đó là lợi thế của những cái thương hiệu mà biết suy nghĩ để áp dụng vào. Cái lời khuyên mà mình cụ thể hơn cho các chuyên gia đang xây dựng thương mại điện tử ở Việt Nam là hãy bắt đầu nhỏ, nghĩ lớn và hành động nhanh. Hãy sử dụng AI để xử lý những việc nhàm chán. Mình có thể sử dụng ChatGPT để đưa ra những cái ý tưởng một cách nhanh chóng hơn. Hãy đi tìm hiểu, hãy explore. Bởi vì nếu không explore thì mình chỉ biết sử dụng những cái mình đang hiện có thôi. Đó. Thì đằng sau những kỷ nguyên siêu năng lực của một con người thì chúng ta luôn tiến hóa. Đó là cái câu chuyện mà Quốc rất muốn truyền tải đến ngày hôm nay, đó là hãy tiến hóa theo thời gian, theo công nghệ để đưa tới những sản phẩm tốt hơn cho thị trường. Cảm ơn Michael đã dành thời gian tham gia cái tập podcast ngày hôm nay. Cảm ơn chị Thùy.